Inner Groove là một trò chơi mà trong đó các bạn sẽ đóng vai những người thanh tra tìm ra đâu là kẻ tội phạm. Trò chơi này có thể chơi được từ 2 đến 5 người chơi và chúng ta sẽ chơi được từ 9 tuổi trở lên. Mỗi người chơi sẽ được phát một màu. Còn đây là các cái biểu tượng con người sẽ tham gia vào vụ án này. Chúng ta có thể coi đây là các biểu tượng hình nhân. Tùy vào số lượng người chơi mà chúng ta sẽ setup như sau. Đối với từ 2 đến 3 người chơi thì chúng ta sẽ bỏ đi 2 biểu tượng X. Đối với từ 4 người chơi chúng ta sẽ dùng một biểu tượng X. Và đối với 5 người chơi chúng ta sẽ dùng 2 biểu tượng X. Mình setup cho 5 người chơi nhau. Chúng ta sẽ bố trí hiện trường vụ án. Đầu tiên thì chọn đều những cái hình nhân này lên cho mọi người này. Chia cho mỗi người một quân này. Còn lại 4 hình, chúng ta sẽ để một hình nằm ngang như thế này. Thì đây chính là nạn nhân của chúng ta. Chọn một người đi đầu. Sau đấy mỗi người chơi sẽ được xem thẻ của mình. Xem thẻ của mình thôi nha. Không được cho người khác xem đâu, tí nữa mới được cho. Sau khi xem xong chúng ta sẽ di chuyển những cái thẻ này cho người chơi ở bên tay trái của mình. Và những người đấy cũng được xem. Và nhiệm vụ của chúng ta là tìm ra được kẻ phạm tội ở trong 3 hình nhân này. Có một quy ước ở đây, đấy chính là số to nhất ở trong 3 hình nhân này sẽ là kẻ gây án. Tuy nhiên, khi số 5 xuất hiện thì chuyển thành số bé nhất thành kẻ gây án. Và chữ X khi xuất hiện trong này thì sẽ không bao giờ trở thành kẻ gây án. Để tiến hành chơi thì người đi đầu sẽ cầm biểu tượng này. Và ở lượt của họ, họ sẽ phải xem 2 trong 3 cái hình nhân ở đây. Ví dụ mình xem như thế này. Thì sau đấy, người chơi này sẽ phải đánh dấu là quân nào họ chưa xem. Đồng thời, họ sẽ phải kết án. Ví dụ như thế này, chúng ta sẽ kết án là người này chẳng hạn. Những người chơi phía sau sẽ phải xem 2 quân ở trong 3 quân này. Và không được xem quân đã bị kết án bởi người đi trước họ. Tức là ở người chơi tiếp theo họ chỉ được quyền xem 2 quân này. Sau đấy họ cũng phải đưa ra kết án của bản thân. Tương tự đến người chơi thứ 3 thì con này vừa bị kết án xong nên là họ sẽ chỉ được xem 2 quân này. Và người chơi này sẽ đưa ra kết án ở đây. Người chơi thứ 4 cũng đưa ra cái lập luận của mình sau khi xem 2 người chơi trước chơi, đồng thời là nhìn 2 hình ảnh này. Họ cũng kết án. Và người chơi thứ 5, bởi vì là người chơi trước đó đã kết án vào nhân vật này nên là người chơi thứ 5 cũng không thể xem và xem 2 nhân vật này. Và họ cũng đưa ra kết án ở đây. Sau khi mọi người đã hoàn thành xong thì chúng ta sẽ vén màn vụ án này. Chúng ta sẽ lật 3 nhân vật lên. Những người đã kết án đúng sẽ loại bỏ những biểu tượng này đi. Người chơi nào kết án sai thì phải nhận biểu tượng này về và úp xuống, gọi là biểu tượng yếu kém. Mấy cái này chúng ta phải ngửa lên nhé, không nhắm. Và đấy là hết một vòng chơi. Đến vòng tiếp theo thì người chơi nào có nhiều biểu tượng yếu kém nhất sẽ lấy biểu tượng đi đầu này. Chúng ta sẽ trộn đều lại những quân này và chia đều cho những người chơi tiến hành vòng chơi tiếp theo. Trò chơi sẽ diễn ra như vậy rất nhiều vòng cho đến khi mà một người chơi có 5 biểu tượng yếu kém hoặc là không ai còn biểu tượng thám tử này nữa. Tức là chúng ta một là chơi hết các biểu tượng thám tử này và 2 là một người chơi dính vào 5 biểu tượng này. Khi này thì người chơi nào có nhiều biểu tượng này nhất sẽ trở thành người thua cuộc. Người chơi có ít nhất sẽ trở thành người chiến thắng. Và đó là toàn bộ cách chơi của tựa game Inner Groove. Bạn thấy sao về tựa game này? Nếu thấy hay, hãy cho mình một like, một subscribe cũng như đăng ký chương trình hội viên để chúng mình có thêm động lực tạo ra những video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.